Huyền Mộc Ký, quyển 3, tập 16, A Trạch và dòng Nhược Thủy. Lại nói, trong cõi càn khôn vũ trụ bao la này, vạn sự vạn vật đều xoay vần theo những mối nhân duyên thật kỳ lạ. Kể từ sau khi giao chân trảm hạ súc sinh hồng sơ, đất trời đã bừng sáng, cảnh sắc trở nên trong ngần quang đãng. Bữa yến tiệc trên thiên cung lúc ấy vừa là để mừng công, vừa để xây dựng phủ đệ. Nhưng quý vị biết không, niềm vui của người này đôi khi lại là nỗi cay đắng của kẻ khác. Nhìn thấy khung cảnh hân hoan ấy, Thông Thiên và Xích Vu tức giận đến mức nghiến răng ken két. Mưu kế bày ra không những thất bại mà Xích Vu gần như mất trắng. Nhưng tà ác thì vốn luôn muốn tìm nơi an thân lập mệnh, nên Thông Thiên đã cất công an bài cho Xích Vu chuyển sinh xuống Nam Thiềm Bộ Châu ở hạ giới, chờ đợi thời cơ để thống nhất nhân gian. Đổi lại, Xích Vu giao nốt 2 con hồng sơ cuối cùng cho Thông Thiên cai quản. Đến đây, hẳn là quý vị sẽ thắc mắc một điều, đó là vì sao Thông Thiên giáo chủ lại quan tâm đến hồng sơ? Nguyên do là vậy, đạo gia thì vốn thích luyện đan. Thông Thiên muốn dùng cái loại hỏa khí cuồng nộ của hồng sơ để luyện ra một loại thuốc nổ hủy thiên diệt địa. Một khi luyện thành, viên đan này trong nháy mắt có thể khiến cả một tầng trời nổ tung. Mục đích sâu xa ư? Nói thẳng ra nha, đó chỉ là sự đố kỵ hẹp hòi với sư huynh Nguyên Thủy Thiên Tôn mà thôi. Hắn muốn dùng quả bom này để uy hiếp, không muốn sư huynh lúc nào cũng chiếm thế thượng phong. Dù rằng thực tế, Nguyên Thủy Thiên Tôn bao đời nay điềm đạm, thuận theo thiên mệnh, chưa từng muốn tranh cường cùng sư đệ của mình. Nếu Nguyên Thủy và Thông Thiên đều là đồ đệ của Hồng Quân lão tổ, sao tâm tính lại khác biệt nhường ấy? Âu cũng là lẽ tương sinh tương khắc. Thế nhưng, mọi người chớ quên, Hồng Quân lão tổ vẫn còn một đệ tử quan môn nữa cơ. Đó chính là Thanh Hư. Bỏ lại những mưu toan ồn ào ngoài kia. Lúc bấy giờ, Thanh Hư đang mặc một bộ áo lam vô cùng giản dị, đứng bên hồ thông dong giúp một lão nông rải tỏ. Chợt, có tiếng hạt tiên gáy vang 3 tiếng dài vọng từ không trung. Biết sư phụ triệu hoán, Thanh Hư nhẹ nhàng trả cuốc, rồi cưỡi mây hứa về Đại La Thiên bay đi. Về đến sơn động, Hồng Quân lão tổ y nghiêm cất giọng trầm mặc. Ông phái Thanh Hư xuống hạ giới để đối địch với ma vương Xích Diêu, tương trợ cho quân chủ nhân gian. Nhưng ông ân cần căn dặn, nếu con muốn trợ giúp hoàng đế ở nhân gian thì con cần phải che giấu thân phận Đông Châu Vương của mình. Tới lúc đó, con cần đổi tên và an bài cho con một nơi đến là được. Và rồi, vị lão tổ buông xuống một lời dặn dò vô cùng kỳ lạ, từng chữ nặng tựa Thái Sơn thế này. Con hãy nhớ cho kỹ, trận chiến này con chỉ được thua, không được thắng. Nhất định phải nhớ kỹ. Đối diện với mệnh lệnh có phần trái khuấy ấy, Thanh Hư chỉ trầm tư một thoáng rồi cung kính đáp lời. Tuân mệnh sư phụ. Tuyệt nhiên không oán thán, không thắc mắc dẫu chỉ một lời. Ngay lúc đó, Thông Thiên giáo chủ xông xộc bước vào. Trước mặt sư phụ, vị giáo chủ quyền uy bỗng hóa thành một đứa trẻ ganh tị. Hắn quỳ xuống cầu nhàu, trách móc rằng sư huynh Nguyên Thủy Thiên Tôn lúc nào cũng giành công, để đệ tử của sư huynh đi trước dẹp loạn mà không nhường cho đệ tử bên Tử Vân Sơn của mình được ra oai. Hồng Quân bật cười khuyên hắn đừng hơn thua, nhưng Thông Thiên vẫn cau mày phụng phịu, nằng nặc không chịu cầm thư xin phép thiên đế, vì cho thế là mất mặt. Thấy đồ đệ cứ trẻ con, ranh mảnh tủng mũng như vậy, Hồng Quân lão tổ mới nở một nụ cười thâm thúy, chậm rãi nói, vậy thì sư phụ tặng ngươi một viên mãnh tướng, A Trạch, hãy qua đây gặp Thông Thiên giáo chủ. Thanh Hư tinh ý bước tới hành lễ, Thông Thiên liếc nhìn A Trạch, thấy thân hình thì hơi gầy, áo quần giản dị, tướng mạo vô cùng bình thường, liền đinh ninh đây chỉ là thị giả hầu hạ lão tổ, nên cất giọng bằng lòng, cho mang theo phụ giúp đám đệ tử của mình đi Ngọc Kinh Sơn hội quân. Vừa trở về Tử Vân Sơn, Thông Thiên lập tức gọi ngay các đệ tử cưng là Đa Bảo và Ngọc Đẩu tới dặn dò riêng. Bằng ánh mắt đầy ghen ghét hẹp hòi, hắn gầm gừ rật khẽ. Cố chiến đấu cho tốt, ta đã bắt được 2 con hồng sơ cuối cùng trong ma giới đây, không cần phải dung túng Xích Viu nữa, giúp ta giành lại chút cậu khí, đừng mãi để mọi ánh mắt ngưỡng mộ đều đổ dồn vào giao chân nữa, nghe rõ chưa? Thế là A Trạch lãnh mệnh, cùng nhóm Đa Bảo, Ngọc Đẩu cưỡi mây bay đến Ngọc Kinh Sơn, đi theo gót ngài, làm sao thiếu được 2 tiểu đồng lanh lợi là Đào Đào và Mặc Mặc. 2 đứa trẻ này vốn được gọi đem mật tịch đến, nghe tin chủ nhân ra trận thì nhất quyết đi theo. Dọc đường, chúng cứ rỉ tai nhau to nhỏ, khúc khích cười đùa suốt. Chuyện là thế này. Đào Đào tủm tỉm cười, thì thầm vào tai Mặc Mặc. Lần trước ngươi nói muốn tìm cho chủ nhân một vị phu nhân tốt. Ta nghĩ mãi rồi, chỉ có một vị tiên nữ mới xứng với chủ nhân chúng ta thôi. Mặc Mặc ngớ người ra. Đào Đào đắc ý nói thẳng tên đệ nhất mỹ nhân tứ châu, Ngọc Trác tiên tử. Dù Mặc Mặc lo người ta không ưng chủ nhân mình,
Nhưng Đào Đào vẫn tự tin nắm chắc phần thắng, bởi cậu biết một quy luật cực kỳ diệu kỳ của dòng Nhược Thủy. Dòng sông bên Côn Luân Sơn này có một phép lạ, bất kỳ nam tiên nào rơi vào dòng nước ấy, sau khi lên bờ, nhìn thấy vị tiên nữ đầu tiên thì sẽ lập tức sinh tình cảm sâu nặng, bất kể nàng cao, thấp, béo, gầy, đẹp hay xấu. Và nếu tiên nữ ấy cũng để mắt, cả hai sẽ kết duyên. Thật khéo làm sao, hôm ấy lại đúng ngày rằm tháng 8, trăng sáng nhất, đẹp nhất. Theo lệ thường, Ngọc Trác tiên tử sẽ đến soi bóng bên dòng Nhược Thủy mà nhảy múa. Khung cảnh vạn phần huyền ảo. Dưới bóng ngô đồng chiều chạng vạn, vầng trăng lơ lửng trên cành, Ngọc Trác tiên tử uyển chuyển đáp xuống múa những điệu tuyệt trần, tha thước làm say đắm lòng người. Mà cũng thật trùng hợp, lúc ấy Giao Chân đang dạo bước một mình vãn cảnh sau bữa tối. Thấy dáng điệu của đệ nhất mỹ nhân ênh bóng xuống mặt nước quá đổi rung động, cô đứng ngắm say sưa, rồi bất giác, khua chân múa tay bắt chước theo. Khổ nổi, nữ nguyên soái quen mặc giáp bạc xông pha trận mạc, nay học điệu yểu điệu thuộc nữ thì bước chân lại cứng nhắc, cánh tay thì vụng về. Lại thêm bờ vai hơi rộng, trông vô cùng thô kệch, không hề đẹp mắt một chút nào. Ngọc Trác tiên tử đang lướt điệu, liếc thấy cái bóng kỳ quặc phản chiếu bên cạnh liền dừng bặt. Nàng quay lại, nhìn Giao Chân bằng nửa con mắt. Cười nhạt một tiếng, Ngọc Trác ném lại ánh nhìn khinh miệt thấu xương, thốt lên một sự chê bai đầy cay nghiệt. Đông Thi bắt chước chau mày. Không thèm dương vấn thêm, đệ nhất mỹ nhân phẩy tay bay vút đi, bỏ lại Giao Chân ngơ ngẩn đứng đó. Tích trên tầng mây cao lúc này, Đào Đào và Mặt Mặt đang rình rập, liền chớp ngay lấy thời cơ. Đào Đào giả vờ hốt hoảng la toáng lên. Ôi, chủ nhân, không ổn rồi. Con dường như đã làm rơi cuốn mật tịch mà sư tổ tặng ngài xuống bên dưới đám mây kia mất rồi. Nghe sư tổ tặng mật tịch bị rơi, A Trạch chẳng nghĩ ngợi nhiều, hoảng hốt lao thẳng từ trên mây xuống mặt nước, cái ào. Gai lặn hụt, tìm kiếm khắp dòng Nhược Thủy. Trên bờ, hai tên tiểu đồng đưa mắt nhìn nhau cười rúc rích. Kế hoạch trót lọt rồi. Chúng đinh ninh chủ nhân lên bờ phen này chắc chắn sẽ chạm mắt ngay với đệ nhất mỹ nhân Ngọc Trác tiên tử. Nhưng chúng làm sao tính được chữ duyên? A Trạch bơi lên bờ, bóng hồng đầu tiên đập vào mắt ngài không phải là Ngọc Trác, mà lại là Giao Chân. Vị nữ nguyên soái sau khi bị chê bai thì tò mò tự nhìn bóng mình dưới nước. Cô thấy tay chân mình thô cứng, khuôn mặt tròn đầy đặn, đang cố làm điều thật quá sức buồn cười, nên bản thân không nhịn được, cứ thế ngồi bệt xuống bờ Nhược Thủy mà cười lớn ha hả, hồn nhiên và vô tư lự. Dưới ánh trăng thù bàn bạc nghiêng nghiêng, mọi thứ dường như tĩnh lại. A Trạch sững sờ. Đóa hoa ấn hoa mai phân phớt hồng lấp lánh ẩn hiện nơi nhân trung của cô nương ấy. Ngài chưa từng nghe tiếng cười nào lại trong trẻo, rạng rỡ và không chút mảy may giả tạo đến vậy. Có lẽ phép màu của Nhược Thủy đã linh ứng, nhưng cũng có lẽ từ sâu thẳm sinh mệnh, chỉ bằng một ánh nhìn ấy thôi, tình cảm của vị Đông Châu Vương đã bén rễ thành một nỗi tương tư sâu nặng mất rồi. Vậy mà quý vị ơi, Giao Chân thì hoàn toàn vô tâm, không hề để ý đến nam nhân ướt sũng đang ngẩn ngơ dưới nước. Cô vội vã phủi áo đứng dậy, muốn chạy bay về Côn Luân Sơn tìm Thanh Loan và Hi Hòa, kể chuyện buồn cười của chính mình cho các bạn nghe. Thế là cô cứ vậy cất bước rời đi, để lại A Trạch hồn siêu phách lạc. Tìm mãi chẳng thấy sách đâu, A Trạch ướt lướt thướt trở lại trên mây. Mặt ngài phiếm hồng, thần sắc có chút hoảng hốt. Đào Đào đắc ý thầm nghĩ, tình duyên tới rồi, liền giả đò moi cuốn sách trong bọc ra vẫy vẫy. Chủ nhân, cuốn sách này không rơi xuống dưới đâu, đã tìm thấy rồi, nó đây này. A Trạch chỉ ầm quá quyết rồi tiếp tục cúi đầu, chìm đắm trong dòng suy tư miên man. Khi đoàn người tới được Ngọc Kinh Sơn để nghỉ chân nơi sơn động, hai tiểu đồng càng thấy lạ. Từ lúc bước ra khỏi dòng Nhược Thủy, chủ nhân cứ liên tục trầm tư, đôi lúc mỉm cười bối rối, rồi lại lấy tay cấu cấu vào giữa hai chân mày, như thể đang mắc kẹt trong một mớ bồng bông cảm xúc mà dứt ra không được vậy. Đào Đào bèn dè dặt khỏi dò, xem ngài có thấy cô tiên nào múa dưới đó không. A Trịch nhíu mày khó hiểu, rồi khóe miệng ngài bỗng bất giác nhoẻn lên một nụ cười ngượng ngùng, ánh mắt xa xăm, thì thầm đáp: ta ngược lại không thấy cô tiên nào đang nhảy múa, nhưng có một tiểu cô nương đang cười thật là đẹp. Hai tiểu đồng đưa mắt nhìn nhau hoảng hốt, thôi chết, gặp nhầm người mất rồi. Chữ tình vừa chớm nảy mầm, thì chiến sự bỗng dồn dập kéo tới. Ngay lúc mấy, một tiểu đồng bưng trà bước vào báo tin. Giờ thìn ngày mai, Bình Nam Nguyên Soái sẽ đến núi Ngọc Kinh hội quân xuất phát. Liều A Trạch sẽ đối mặt với tiểu cô nương đang cười ấy trên cương vị một mãnh tướng dưới trướng của cô ra sao? Xin mời quý vị đón nghe kỳ tiếp theo của Huyền Mộc Ký. Câu chuyện quý vị vừa nghe được kể lại từ nguyên tác Huyền Mộc Ký của Chánh Kiến Net.
Để đọc trọn vẹn thiên truyện, xin mời quý vị ghé thăm trang chánh kiến.org.